Sự tích Phổ Hiền Bồ Tát. Ngày xưa, rất xưa, khi cõi người còn chìm nhiều trong u mê, khi thiện tâm trong lòng con người thường khởi lên rồi lại chóng lụi tàn như ngọn đèn trước gió, chư Phật mười phương cùng nhau bàn luận một điều: ai sẽ là người dẫn dắt chúng sinh tiếp tục con đường thiện lành khi họ đã hiểu đạo nhưng lại hay dừng bước giữa chừng. Ngày lúc ấy, giữa hư không mênh mông, mây lành cuộn tụ thành một đóa sen lớn. Từ trong ánh sáng dịu ấy, Phổ Hiền Bồ Tát hiện thân. Ngài không giáng xuống bằng sấm chớp hay uy lực khiến người kinh sợ. Trái lại, bước chân Ngài nhẹ như gió sớm, ánh mắt hiền như trăng rằm. Nhưng mỗi nơi Ngài đi qua, đất mềm hóa cứng, lòng người rối loạn bỗng lắng yên. Người đời kể rằng, nơi nào có người phát tâm rồi bỏ dở, nơi ấy Phổ Hiền Bồ Tát liền hiện thân. Khi thì Ngài hóa là một vị hành giả lặng lẽ quét lá chùa suốt nhiều năm, không ai hay biết. Khi thì Ngài thành một người lữ hành gầy gò, âm thầm giúp kẻ khốn cùng, rồi lặng lẽ rời đi trước khi nhận lời cảm tạ. Có người từng hỏi: Bạch Bồ Tát, vì sao Ngài không dùng thần thông khiến chúng sinh lập tức giác ngộ? Phổ Hiền chỉ mỉm cười. Ngài đưa tay chỉ về con đường đất dài trước mặt, nơi dấu chân bạch tượng in sâu từng bước, rồi chậm rãi nói: giác ngộ không nằm ở phép màu, giác ngộ nằm ở một bước không quay đầu. Từ đó, người đời mới hiểu, nếu có vị Bồ Tát dùng thần thông để thay đổi số phận, thì Phổ Hiền Bồ Tát lại dùng hành động bền bỉ để thay đổi lòng người. Và hành trình ấy chưa từng dừng lại. Thuở ấy, khi Phật Pháp đã lan truyền khắp nhân gian, người nghe đạo thì đông, kẻ hiểu đạo cũng không ít. Thế nhưng có một điều khiến chư Phật mười phương trăn trở. Rất nhiều người hiểu đúng nhưng lại không sống đúng. Họ phát tâm trong khoảnh khắc rồi để tâm ấy rơi rụng giữa chợ đời. Họ biết điều lành nhưng sợ gian nan nên chỉ đứng nhìn từ xa. Một đêm nọ, giữa cõi trời thanh tịnh, mây lành tụ hội, ánh sáng giao thoa như biển sao. Chư Phật đồng ngồi nhập định, quán chiếu căn cơ chúng sinh. Trong ánh định sâu thẳm hiện lên vô số cảnh đời. Người lập nguyện rồi thoái chí, kẻ tu nửa chừng rồi quay lưng. Người muốn cứu đời nhưng sợ khổ lụy bản thân. Một vị Phật khẽ nói: chúng sinh thời mạt Pháp không thiếu trí tuệ, chỉ thiếu người dẫn họ đi đến cùng. Lời vừa dứt, hư không khẽ rung động. Từ phương đông, một luồng hào quang thuần khiết lan tỏa, không chói lòa mà ấm áp như nắng sớm. Trong ánh sáng ấy, Phổ Hiền Bồ Tát hiện thân. Ngài không giáng xuống bằng sấm chớp hay uy lực khiến người kinh sợ. Trái lại, bước chân Ngài nhẹ như gió sớm, ánh mắt hiền như trăng rằm. Nhưng mỗi nơi Ngài đi qua, đất mềm hóa cứng, lòng người rối loạn bỗng lắng yên. Trước mặt Ngài, một con bạch tượng lục nha từ mây lành bước ra. 6 chiếc ngà ngọc tỏa sáng, mỗi ngà tượng trưng cho một hạnh lành bền bỉ mà chúng sinh cần nương theo. Chư Phật hỏi: còn có thấy con đường phía trước không? Đó là con đường dài nhất, chậm nhất và ít người đi đến cuối. Phổ Hiền Bồ Tát chắp tay cúi đầu thưa: con thấy, và chính vì thế con xin đi con đường ấy. Từ đó, nhân duyên của Phổ Hiền Bồ Tát bắt đầu, không phải bằng phép màu khiến ai cũng bừng tỉnh, mà bằng sự hiện diện đúng nơi, đúng lúc khi con người sắp bỏ cuộc. Người đời sau truyền rằng Phổ Hiền Bồ Tát có thần thông biến hóa vô lượng, nhưng Ngài hiếm khi dùng để phô diễn. Ngài có thể đi một bước vượt nghìn dặm, nhưng lại chọn đi chậm như bạch tượng. Ngài có thể khiến tâm người khai mở trong chớp mắt, nhưng lại chọn đánh thức họ bằng những việc nhỏ lặp đi lặp lại. Có lần, tại một ngôi làng nọ, dân làng phát nguyện dựng cầu giúp người qua sông. Ngày đầu rất đông, ngày sau thưa dần. Đến tháng thứ 3, chỉ còn một ông già lặng lẽ đục đá bên bờ sông. Đêm ấy,
một người lữ hành áo xám đến giúp ông cho đến sáng. Khi cây cầu hoàn thành, người lữ hành biến mất. Dưới chân cầu, dấu chân Bạch Tượng in hẳn trong bùn ướt. Lại có nơi khác, một vị tăng trẻ phát tâm tu hành, nhưng giữa đường gặp nghèo khó liền nản chí. Một hôm, thầy gặp một người tiểu phu lưng còng, ngày nào cũng gánh củi qua mướt. Hỏi ra mới biết, ông đã làm việc ấy suốt 40 năm, không nghỉ một ngày. Nghe xong, vị tăng bỗng tỉnh ngộ. Quay đầu tìm lại, thì người tiểu phu đã không còn. Chỉ thấy xa xa mây trắng tụ thành hình voi ngà. Từ đó, người đời dần hiểu, Phổ Hiền Bồ Tát không xuất hiện trong những khoảnh khắc rực rỡ, mà ở những lúc âm thầm nhất, khi không ai vỗ tay, khi không ai nhìn thấy, khi chỉ còn một người vẫn cố làm điều đúng giữa phong ba. Người đời thường thắc mắc vì sao giữa muôn vàn linh thú trong truyền thuyết Phật giáo, Phổ Hiền Bồ Tát lại chọn Bạch Tượng Lục Nha làm bạn đồng hành. Vì sao Ngài không cưỡi rồng bay giữa mây trời, không ngự sư tử tung hoành uy mãnh, mà lại chọn loài vật đi chậm chạp, nặng nề, tưởng như chẳng có chút thần tốc nào? Câu trả lời nằm ngay trong con đường mà Phổ Hiền Bồ Tát đã chọn. Bạch Tượng là loài vật hiền lành, sức mạnh lớn nhưng không hiếu chiến. Nó có thể phá núi, vượt rừng, nhưng chỉ dùng sức khi thật cần. Trong mắt người xưa, Bạch Tượng tượng trưng cho đại lực đi cùng đại nhẫn, cho sức mạnh đã được điều phục bởi tâm từ. Phổ Hiền Bồ Tát cưỡi Bạch Tượng là để nhắc chúng sinh rằng tu hành không cần nhanh, chỉ cần vững, không cần rực rỡ, chỉ cần không lùi. Còn 6 chiếc ngà, lục nha không phải để phô trương. Mỗi chiếc ngà là một hạnh tu, một đức hạnh phải rèn luyện cả đời. Bố thí, chỉ giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định, trí tuệ. 6 ngà ấy không mọc ra trong một sớm một chiều. Chúng lớn dần theo năm tháng, theo từng bước đi chậm rãi của Bạch Tượng, cũng như từng bước tu âm thầm của người hành đạo. Dần gian kể rằng, khi Phổ Hiền Bồ Tát phát đại nguyện vào đời độ sinh, Bạch Tượng Lục Nha từ cõi tịnh hiện ra, quỳ một chân trước Ngài. Đất trời khi ấy lặng đi, mây rừng trôi, gió thôi thổi, không phải vì sợ hãi mà vì tôn kính. Bạch Tượng cúi đầu, không phải vì phục tùng mà vì nhận ra đây là bậc đi đến tận cùng con đường thiện. Từ đó, mỗi khi Phổ Hiền Bồ Tát hiện thân cứu độ, dấu chân Bạch Tượng in xuống nơi nào, nơi ấy sinh tâm kiên cố. Người đang nản chí bỗng có sức đứng dậy, người đang phân vân bỗng dám bước tiếp. Không phải vì thấy phép màu, mà vì thấy một hình ảnh điềm tĩnh không quay đầu. Có truyền thuyết kể rằng, tại một vùng núi hiểm trở, có một con đường hành hương dài hàng trăm dặm. Người người phát nguyện đi chọn, nhưng chưa đến nửa đường đã quay về vì mệt mỏi. Một hôm, có người nhìn thấy từ xa một con voi trắng to lớn, bước từng bước chậm rãi trên con đường dốc đá. Trên lưng voi không có ai thúc ép, không roi vọt, không khẩu lệnh. Voi cứ đi, không nhanh hơn, cũng không chậm lại. Nhiều người cười chê, đi kiểu đó thì bao giờ mới tới. Nhưng lạ thay, đến cuối năm, khi mùa mưa qua đi, chỉ còn lại dấu chân voi trắng dẫn thẳng đến đỉnh núi. Còn dấu chân người thì rẽ ngang, rẽ dọc, rồi mất hút giữa rừng sâu. Người xưa nhìn dấu chân ấy mà tỉnh ngộ. Bạch Tượng không bỏ cuộc, vì nó không đi bằng hứng khởi, mà đi bằng hạnh nguyện. Bạch Tượng của Phổ Hiền còn có một điều đặc biệt. Đi đến đâu, đất mềm hóa cứng, bùn lầy hóa đường. Đó không phải phép màu làm thay cho con người, mà là biểu tượng của sự bền bỉ, khiến chướng ngại tự tan. Người tu theo hạnh Phổ Hiền, ban đầu thấy việc thiện nặng nề như kéo đá. Nhưng làm lâu ngày, việc thiện trở thành thói quen trở thành con đường trở thành chỗ nương tựa. Có lần một đệ tử hỏi Phổ Hiền Bồ Tát: Bạch Ngài, con tu mãi mà vẫn thấy phiền não, vẫn thấy khổ. Ngài không trả lời, chỉ đưa tay chỉ xuống đất, nơi Bạch Tượng vừa đi qua, để lại 6 dấu chân sâu đều đặn. Rồi Ngài nói khẽ: Ngà không mọc trong một ngày, đường không thành trong một bước. Từ đó, người đời mới hiểu Bạch Tượng Lục Nha không chỉ là linh thú, mà là lời nhắc sống, nhắc rằng
không cần làm việc thiện lớn lao, không cần chứng ngộ rực rỡ, chỉ cần mỗi ngày không quay lưng với điều mình biết là đúng. Bạch Tượng vẫn đi, Phổ Hiền vẫn ngồi an nhiên trên lưng voi, và con đường đại hạnh dù dài bao nhiêu cũng vẫn được mở ra từ những bước chậm nhưng không bao giờ lùi. Trong muôn ngàn pháp môn của Đại Thừa, 10 đại hạnh nguyện của Phổ Hiền Bồ Tát được xem như con đường hoàn chỉnh nhất cho người tu giữa đời thường. Không quá cao siêu đến mức chỉ bậc xuất trần mới theo được, cũng không giản lược đến mức đánh mất chiều sâu giác ngộ. 10 nguyện ấy giống như 10 trụ cột nâng đỡ toàn bộ hành trình tu học, từ khởi tâm, sửa mình, giúp đời cho đến hồi hướng trọn vẹn. Người xưa thường nói, tu theo Phổ Hiền là tu bằng cả đời sống, bởi từng nguyện không nằm trên kinh sách mà nằm trong cách con người đối đãi với thế gian mỗi ngày. Nguyện thứ nhất, lễ kính chư Phật, là hạnh khiêm cung làm gốc. Lễ kính chư Phật không chỉ là quỳ lạy trước tượng Phật. Phổ Hiền dạy rằng tất cả chúng sinh đều có Phật tính, nên lễ kính Phật cũng là tôn trọng con người. Có người tu hành rất tinh tấn, lễ Phật đủ thời, tụng kinh đủ khóa, nhưng lại thường khinh thường người khác vì cho rằng họ không biết tu. Một hôm, ông gặp một bà lão bán rau lam lũ, nhưng luôn giữ lời thật thà, không cân thiếu dù chẳng ai để ý. Đêm ấy, ông mộng thấy Phổ Hiền Bồ Tát hỏi: người lễ Phật bao năm, nhưng có từng lễ kính Phật đang ẩn trong bà lão kia chưa? Từ đó ông tỉnh ngộ, lễ kính chư Phật là cúi thấp cái ngã của mình xuống để thấy được phẩm hạnh nơi người khác. Nguyện thứ hai, xưng tán Như Lai, là thấy điều thiện mà nói ra. Xưng tán Như Lai không chỉ là ca ngợi công đức của Phật, mà trong đời sống đó là tập nhìn thấy cái hay, cái thiện của người khác và dám nói lời tán thán. Người đời quen chê bai hơn khen ngợi. Một lời chê thì dễ buột miệng, nhưng một lời khen chân thành lại rất hiếm. Phổ Hiền dạy rằng, mỗi lần ta tán thán điều thiện của người khác là ta đang làm cho điều thiện ấy lớn lên. Nguyện thứ ba, quảng tu cúng dường, là cho đi mà không tính toán. Cúng dường không chỉ là dâng hương hoa lên Phật. Theo Phổ Hiền, cúng dường lớn nhất là cúng dường bằng hành động thiện. Có người không có tiền nhưng có thể cúng dường bằng sự nhẫn nhịn. Có người không có của nhưng có thể cúng dường bằng một lời nói dịu dàng thay cho một lời nặng. Có người nghèo chỉ có một bát cơm trắng. Khi gặp người đói hơn mình, ông chia nửa bát cơm trắng ấy. Đêm đó Phổ Hiền hiện thân trong mộng nói: bát cơm của ngươi hôm nay sáng hơn 1000 mâm lễ. Nguyện thứ tư, sám hối nghiệp chướng, là can đảm nhận lỗi. Sám hối không phải là dằn vặt bản thân, mà là nhìn thẳng vào sai lầm để không lặp lại. Người dám nói tôi sai rồi chính là người bắt đầu truyền nghiệm. Nguyện thứ năm, tùy hỷ công đức, là vui với điều thiện của người. Tùy hỷ là thấy người làm việc thiện thì vui mừng như chính mình làm được. Đây là hạnh rất khó, vì lòng người thường ganh tị. Nhưng mỗi lần ganh tị khởi lên, phúc đức liền hao mòn. Mỗi lần tùy hỷ khởi lên, phúc đức liền lớn rộng. Nguyện thứ sáu, thỉnh chuyển pháp luân, là giữ cho điều đúng không tắt. Thỉnh chuyển pháp luân là khuyến khích, bảo vệ, ủng hộ những tiếng nói chân chính. Im lặng trước điều sai vì sợ phiền phức cũng là một cách bỏ đạo. Nguyện thứ bảy, thỉnh Phật trụ thế, là giữ đạo ở lại giữa đời. Không phải cầu Phật sống mãi, mà giữ cho đạo đức còn chỗ đứng trong xã hội. Chỉ cần một người còn sống tử tế, đạo vẫn còn nơi nương tựa. Nguyện thứ 8, thường tùy Phật học, là học suốt đời. Người tu là người không bao giờ nghĩ mình đã đủ. Học từ Phật, học từ người, học từ chính sai lầm của mình. Nguyện thứ 9, hằng thuận chúng sinh, là mềm mại để cứu độ. Thuận không phải là chiều theo cái sai, mà là biết cách nói để người khác nghe được. Nguyện thứ 10, phổ giai hồi hướng, là hạnh lớn nhất. Hồi hướng là đem mọi công đức không giữ cho riêng mình mà chia cho tất cả. Không hồi hướng, công đức như nước đọng. Hồi hướng rồi, công đức như sông lớn. Người đời sau thường nghĩ hồi hướng là lời đọc ở cuối khóa tụng, nhưng Phổ Hiền dạy hồi hướng bằng cách sống, làm việc lành mà không chấp công, không mong báo đáp. Và cuối cùng, người xưa kết lại bằng một câu rất nhẹ:
ai còn đi tiếp điều thiện dù chậm thì Phổ Hiền chưa từng rời đi. Nếu sau câu chuyện này lòng bạn bớt gấp, bước chân bạn chậm lại nhưng vững hơn, thì có thể Bạch Tượng Lục Nha đã vừa đi ngang đời bạn.